Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin trình bày với các bạn cái món xôi thập cẩm. Xôi thì mình nấu bằng nồi cơm điện. Xôi nấu ra mềm, ăn không có ngán. Và bây giờ thì mình mời các bạn theo dõi. Mình xài 800g nếp dài, ngâm với nước khoảng từ 4 tới 6 tiếng đồng hồ. Sau đó thì mình xả sạch. Đây là cái loại nếp mình xài, còn cái bạn xài nếp tròn hay là các loại nếp khác cũng ok, không có bắt buộc. Về phần nhân mình xài 120g củ cải muối ngọt. Nếu mà bạn làm củ cải mặn á, thì mình nêm nó hơi nhạt hơn, còn cái này á, thì củ cải này nó thuộc loại ngọt. Mình sẽ xắt vụn nó ra. Bạn dòm hai cái củ cải nhỏ này, bạn nghĩ nó ít hả? Không đâu, khi mà mình ngâm xong nó ra nhiều lắm. Cái màu này người ta nhuộm rồi cái họ bỏ muối cũng mặn rồi có đường nữa, thành ra khi mà mình làm mình ngâm cho kỹ, mình xả hết cái nước nó đi, ba thứ mặn ngọt màu nó bay hết đi. Thì mình ngâm thời gian không có nhất định, mình ngâm đến khi nào mà mình thấy nó căng ra giống như gần như là củ cải tươi luôn á, thì mình đem mình xả nó, xả cho nhiều nước cho sạch rồi thì mình sẽ mà bóp bớt cái nước nó đi, như là vắt nó. Mình thấy xả nước nó không bao giờ nó trong đấy, mình xả tới xả lui cái màu nó cũng ra cái màu vàng vàng như vậy á, vắt nó bớt, vắt tương đối thôi chứ cũng không có cần khô lắm. Tiếp theo là mình xài 6 cái nấm đông cô loại khô này. Thì khi mà mình ngâm xong á, mình đem mình cân thì mình thấy là 70g. Mình sẽ cắt nó thành hạt lựu, cắt ngang cắt dọc lại. Nhờ cái củ cải với cái nấm này á, cái món xôi này nó dẻo, nó này kia, nó không có làm mình ngán, là nhờ có thêm cái phần rau củ này. Hành lá thì mình xài cỡ một cái chén hành lá, cũng xắt nhỏ ra thôi. Nếu bạn thích thì có thể xài luôn cái phần củ, còn tại mình đã xài cái hành tím rồi, mình thấy cái lá này chỉ làm đẹp thôi. Tỏi với hành tím. Tỏi thì mình xài 4 tép mập này, rồi đập dập nó rồi mình bằm nhuyễn lại. Hành tím cũng vậy, hành tím cũng là khi mà mình đập dập mình xếp mình bằm xong á, mình thấy tỏi á, nó cỡ là hơn 1 muỗng canh, còn hành á, là cỡ hơn 2 muỗng canh. Cũng không có cân nữa, mình chỉ dòm nhấm vậy thôi. Mấy cái này là chỉ là làm cho nó có mùi vị, nó dậy mùi thôi. Tiếp theo là 2 cái cây lạp xưởng. Mình cân là 80g, mình quên là cân trước khi cho nó ngấm nước hay là sau khi nữa. Thì mình đổ nước cho nó đầy, nó phủ 2 cái cây lạp xưởng rồi mình nấu nó sôi lên. Khi nó sôi thì mình vặn lửa riu lại cho đến khi nào mà 2 cái cây lạp xưởng của mình mọc tròn ra đó, nó ú nụ trở lại. Tại vì khi người ta làm lạp xưởng thì người ta phơi cho nó héo đi. Bây giờ mình nấu cho nó căng tròn trở lại. Khi mà nó căng tròn rồi á, thì mình đổ nước đi, mình giữ lại cỡ 1 muỗng canh thôi, là mình bắt đầu áp chảo. Mình cứ lăn tới lăn lui cho đến khi mà cái nước nó khô cạn rồi, cái mỡ nó tươm ra và cái vỏ ngoài của cái lạp xưởng này nó bắt đầu xém vàng thơm thơm lên á, là tắt lửa. Chỉ có vậy thôi. Mình để nguội rồi mình xắt. Bạn có thể xắt ngang, xắt dọc, xắt xéo, xắt gì cũng được, hoặc là cắt hạt lựu. Hôm nay thì một cây mình xắt ngang, rồi một cây mình xắt xéo.
Bạn thấy mình đã cũng áp chảo cho nó chảy bớt mỡ, nhưng mà khi mình cắt mình cũng thấy mỡ ra. Có người thích thì họ thích, còn mình thấy mỡ nhiều quá. Bây giờ mình bắt đầu qua chuyện cái nấu xôi này. Bỏ vô nồi cơm điện. Nấu nồi cơm điện mình thấy nó cũng đâu có khác gì lắm. Mình chỉ ngâm nếp mềm rồi mình đổ vô mình nấu. Mình cho vô là hơn 1 muỗng cà phê muối. Tại vì cái muỗng mình đang xài đó là nửa muỗng canh hơi lưng, thành ra mình coi như là hơn 1 muỗng cà phê muối. Cho vô là 700g nước, nhưng mà cái số nước này không có nhất định nha, các bạn tùy theo cái nếp của bạn như thế nào. Thì cái nếp của mình á, thì mình đổ vô 700g nước, đó là nó vừa phủ cái mặt khoảng gần chừng 4-5mm đó. Mình nấu ra xôi nó mềm, nó không khô mà cũng không có nhão, nấu như nấu cơm vậy thôi. Nếu mà bạn có thích á, thì các bạn có thể thay nước lạnh cũng như mình nấu 700 đó bằng nước cốt dừa hoặc là nước dừa. Và nếu mà bạn nấu nước lạnh, bạn cũng có thể thêm dầu ăn vô trong cái xôi này. Đó là tùy theo các bạn thôi. Ví dụ như các bạn nấu cho gia đình, nấu cho tiệc khác, nấu cho mình ăn, đó là cái tùy theo cái khẩu vị của các bạn. Các bạn có thể là thêm bớt theo cái ý thích của mình chứ không có bắt buộc. Bây giờ mình pha nước sốt thì mình xài 1 muỗng canh dầu hào, rồi 1 hay là 2 muỗng canh nước tương, tùy theo cái độ mà cái củ cải của bạn nó còn giữ lại mặn hay như thế nào. Rồi mình cho vô nửa muỗng cà phê bột nấm, nửa muỗng tiêu bột. Đây là lần đầu tiên mình xài bột nấm trong cái công thức nấu đồ ăn mặn á. Tôm khô mình xài 80g tôm khô, nhưng mà bạn xài tôm khô thì bạn chỉ cần đem ngâm nước nó đi rồi thôi. Còn mình á, tôm khô mình tự mình làm, cho nên mình bỏ vô cỡ 2,5 chén tôm tươi, cái loại mà 100 con trên 1 pound á, rồi mình móc chỉ, rồi mình trộn với lại 1/4 muỗng muối. Mình bỏ vô air fry là cỡ 12 tới 15 phút ở 350 độ F. Bây giờ mình chuyển qua cái phần mà bắt đầu xào nhân. Mình cho vô 1/4 cốc dầu ăn, rồi mình cho vô 1/4 cốc hành này mình đã phơi khô rồi á, thì mình lấy ra để mình làm hành phi. Sau khi lấy vớt hành ra rồi á, với là một chút dầu để mình bỏ vô cái hành xanh á, thì mình bỏ tỏi với hành băm vô dầu đang nóng đó. Đến khi nào mà mình nghe cái mùi nó thơm và nhìn hành với tỏi nó bắt đầu xém vàng á, thì mình bắt đầu mình bỏ củ cải vô. Nấm mình bỏ trước, bởi vì nấm nó còn tươi trước á. Mình bỏ vô khoái vài cái xong á, thì mình lại tiếp tục bỏ củ cải vô. Củ cải này nó cũng mình nếm thử, khi mà bạn ngâm á, bạn nếm thử nó như thế nào, nó mặn á thì mình tính ra mình đừng có nếm mặn. Bây giờ thì mình bỏ vô cái nước sốt mình hòa rồi lúc nãy á, thì sau khi mình bỏ nước sốt nó vô rồi mà bạn xào bạn thấy nó khô á, bạn có thể bỏ thêm khoảng là 2 muỗng canh nước lèo. Nếu mà bạn không có sẵn nước lèo trong nhà thì mình có thể bỏ thêm 2 muỗng nước lạnh vô cũng được, để mình xào cho đừng có khô quá đó. Rồi tôm khô bỏ vô. Tôm khô này là mình tự mình làm á, thành ra nó không có khô cứng lắm á. Rồi xong tôm khô rồi, kế tiếp là lạp xưởng bỏ vô. Hành phi hồi nãy á, mình chỉ cho vô một nửa thôi, tại vì một nửa để lúc mình bới ra dĩa rồi mình để lên trên cho nó đẹp á. Còn bây giờ mình đem vô là một cái chén hành lá đó, mình lấy một nửa thôi. Còn hành phi hồi nãy mình 1/4 cốc á, mình cũng bỏ vô một nửa thôi.
Bây giờ là lúc bạn nêm nếm lại đường, bột ngọt, ớt. Bạn muốn thêm cái gì thì tùy. Xôi thì mình đã nấu chín rồi. Lẽ ra thì mình xào nhân trước, rồi xôi nó gần chín á, mình bỏ vô mình trộn, nó dễ hơn. Nhưng mà mình đem mình làm, mình xào cái nhân nó đến xôi nó chín rồi mà nhân nó chưa chín. Nhưng mà cũng không có sao, tại vì có nhiều người họ đâu có trộn nhân vô ở trong xôi như kiểu như mình làm. Họ để mà xôi ăn riêng, họ để rắc ở trên mặt, hay là họ ăn kèm, khi họ ăn họ mới trộn thôi. Thì bây giờ mình dùng đũa mình trộn cho nó đỡ nát xôi á. Mà xôi của mình gạo nó rất là cũ rồi, mình mua bữa hôm Tết đến giờ á, 50 pound. Trời, tìm thứ mà để làm cho nó hết 50 pound, 50 hay 25 quên mất, một bịch bự luôn á. Cái món này mình ăn mình thấy ngon á, là nhờ cái nấm với lại củ cải nha, chứ mình cũng không có thích tôm khô lạp xưởng rồi gì. Mình có chà bông nè, có chả sẵn, nhưng mà mình không có bỏ vô tại vì nó quá nhiều rồi, bạn thấy không, nó ngợp luôn. Nếu mà bạn thích á, chả nè, chà bông nè, hoặc là trứng cút luộc, hoặc là trứng gà thường á, mà đem mình chiên lên, đó là bạn muốn ăn kèm á, đó là tùy. Cái phần đó là muốn thích thì bỏ vô thôi, còn mình thấy quá nhiều rồi thôi, mình ăn chừng này là quá đủ rồi. Rồi bây giờ mình làm 2 muỗng canh mè rang, 1 muỗng cà phê đường, 1/4 muỗng muối. Để mình rắc, ai thích á, thì bỏ lên cho nó thơm, với lại tí xíu ngọt sơ sơ. Còn không thích thì thôi. Còn nếu mà không có thích mè, làm đậu phộng cũng được. Cái này thì mình bỏ vô vậy, mình rắc ra chút xíu thôi. Cái dĩa này cái mình xài dĩa nhỏ đủ một người ăn á, mà mình ăn mà có nửa dĩa là mình đủ ngán rồi. Đó, bây giờ mình hành đó, hồi nãy mình lấy cái nước hành dầu á, mình bỏ nó vô chút đó, cho nó thơm. Rồi bây giờ mình rắc lên cho nó đẹp, rồi mình bỏ hành phi lên. Hành phi nên là hành khô, mình bỏ vô dầu vừa hơi ấm mà nó vàng lẹ lắm. Chỉ có vậy thôi, nhưng mà ăn rất là ngon. Ăn ít thôi, ăn nhiều là ngán à. Nhờ cái củ cải, nít củ cải mua, các bạn mua ở đây mua cái loại củ cải ngọt nha, củ cải mặn là mặn chát luôn á, mất công ngâm sả nữa. Rồi, video của mình tới đây coi như là xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.